Thank you for calling Zeller Electronics, where you can count on getting a great deal. We are away for a workshop, so we won't be able to answer your call until Thursday. Please accept our apology for any inconvenience. If you have questions about our products, upcoming sales, Âm O đấy. Pro. Mình sẽ đọc products, right? Pro không phải pro đâu. Với cả là chỗ này nó phải lên giọng tại vì nó kể đúng không? Thì là about our products. Pro, vẫn phải là pro nhé. or your recent order, please visit our website and leave a message. The customer service team will respond as soon as possible. Đó. Thank you for calling Zeller Electronics, where you can count on getting. Nào, cái thứ hai nào. Hello, this is Harvey Parker, reporting live from Paris for holidays around the world. Thousands of natives and tourists have gathered here for the biggest Christmas celebration in the city's history. Participants can hear live music, see amazing fireworks, and enjoy beautiful decorations. Despite the cold weather, people are having a blast. Paris sure is embracing the spirit of the season. Let's move on to our next destination, Moscow, Russia. Tốt. Ok, rồi. Hai đoạn này thì cô thấy không có vấn đề gì nhá. Nào, tiếp nào. I think this picture is captured in a museum, and I noticed Museum, cho âm hai em. Museum. several students gathering in front of the artifacts display area, listening to the museum tour guide, Tốt. and their teacher is also standing next to them. Ok. The museum guide is a middle-aged man, and he is asking something. A few of Ok, tránh dùng những từ như từ something nhé. Đã là mô tả tranh tức là mình cần phải khiến cho nó cụ thể, right? Thì mình có thể nói là ông ấy đang đặt câu hỏi đúng không? Em biết cái từ đặt câu hỏi là từ gì không? Đâu rồi nhỉ? Để cô chị. Well, let me see. Chết rồi. Cái này gõ đâu rồi? Đây. Ôi dồi. Nào, ok. Chúng ta có thể nói là cái he is, mình không chắc chắn đúng không? Thì mình có thể là mình nói là he is possibly posing a question. Pose a question tức là đặt ra một câu hỏi. Đó, he's probably posing a question và một số học sinh các thứ gì đấy. Ok. of the students seems to have the research done before, so they Ok, em include thông tin đấy cũng được, nhưng nó hơi xa vời với cả cái tranh, mô tả những thứ có hiện có trong tranh thôi. Mình chỉ nói là and a few of the students seem to know the answers. Đó, so they are raising their hands to volunteer. Đó, to provide the response to write their answers, kiểu vậy nhé. they raise their hand to answer his questions. They are raising. They are wearing backpacks, so maybe this is a short trip, which is take about a day. Which may take about a day. Yeah. Okay. So this is a short trip. Maybe this is a short trip, which can take hoặc might take about a day. Nhá. Những cái mình không chắc chắn mình phải cho may các thứ vào nhé. Okay. I think this picture is captured in a museum. I think this picture is captured in a kitchen. A family appears to be preparing lunch. The mother and her daughter are cutting some vegetables, such as cabbage and cucumber. Meanwhile, the two other family members, the father and the son, are cutting a bread. Behind them, a refrigerator and cutting bread thôi. Cutting bread. Okay. Không đếm được. Wooden shelf can be seen. The family members are probably having a wonderful time together. Ok, được. Đó, chỉ cần nói thế thôi là đủ thôi. Nào, tiếp nào.
It's not difficult to find accommodations in my neighborhood since it is the outskirts of the capital. It's relatively developed and still has bountiful unused apartments. Of the capital is relatively developed and still has bountiful unused apartments. The first cuisine comes to it is the outskirts, so to find accommodations in my neighborhood since it is the outskirts of the capital is It ở đây chính là cái neighborhood đúng không? Thì mình bảo là since it is on the outskirt, nó dùng là on the outskirt of the capital, nó ở vùng ven của capital nên nào. Relatively developed and this area is relatively, khu vực này khá là developed, khá là phát triển. Still has bountiful unused apartments. Unused the first cuisine apartments and still has bountiful unused apartments. Unused apartment, những cái căn hộ không sử dụng á, có nghĩa là unused apartment nó không với cái ý nghĩa là để chỉ có nhiều nơi ở đâu. Unused apartment, những cái căn hộ không được sử dụng thì nhập thì mình cũng có thể nói là mình đang bám vào cái là this area is relatively developed, đúng không? Thế thì mình cũng có thể là vì vậy mà therefore. Thế được chưa? Bạn có rất là nhiều lựa chọn để chọn, right? There are a wide range of options for you to choose from. Đấy. Từ, đúng không nhỉ? Ví dụ ra, such as apartment, kể ra, đúng không? Nó đang hỏi về accommodation, em phải bám vào accommodation ấy. Apartments, đúng không? Homestay, rồi thì hotel, đúng không? Rental là những cái nhà cho thuê, vân vân, right? Thế hoặc là em có thể thêm đấy là tùy vào, đúng không, sở thích của bạn hoặc tùy vào cái budget của bạn, right? Depending on your preference or your budget, kiểu vậy, là bám vào cái accommodations nhé. Đấy là cách trả lời dễ nhất. Có dễ để tìm không? Có, right? Absolutely yes, right? Thì mình bảo là my neighborhood is on the outskirts of the capital, so this area is relatively developed. There are a wide range of options for you to choose from, like apartments, homestay, hotels, rentals, depending on your preference or your budget. Thế là được. Okay. The first cuisine comes to my mind, and also my favorite is pho. It's a kind of noodles that Hanoi are very proud of whenever we introduce it to our international friends. I would recommend them to visit Botanical Park on sunny days, and the museum is a choice for the rainy days. The first reason is that when you come to a botanical park in my town, you could enjoy the beautiful scenery with fresh air, which will help you relax. You can also have a picnic here with your friends. On the other hand, on the rainy days, choose to visit our historical museum. You can gain numerous information about information không dùng numerous nhé. Thì numerous là hay dùng cho danh từ đếm được số nhiều. Mình có thể thay bằng bạn có thể cái từ information em có thể dùng plenty of information. Okay, you may gain plenty of information. Our glorious history, the formation and the decline of our dynasties and culture. The formation and the decline of our dynasties and cultures. In the decline of our dynasties and cultures. Cái đây là dynasty nhé, dynasty. Okay, the formation and and decline, hoặc là the rise and the fall, okay, of our dynasties. Okay, rồi. Đến cái
đến cái 4 và 5 nhé. In my country, most of the companies will have their work scheduled for 8 hours per day and 5 days per week. But sometimes their staff need to work overtime if their tasks has not been done yet. To work overtime, most of the companies will have their work scheduled for 8 hours per day and 5 days per week. But sometimes their staff need to work overtime if their tasks has not been done yet. If the tasks have not been done yet. Ok. Hoặc là có thể là khi mà có cái chuyện gấp xảy ra, đúng không? In case emergencies comes up. Ok. In case emergency comes up. Yeah. Thế rồi đúng không? Nào. We usually have about 1 hour for lunch time from 12 p.m. to 1 p.m. It's quite short, so we often eat for about 20 to 30 minutes, then spend a half of an hour left to take a nap. An hour left to 30 minutes, then spend a half of an hour left to take a nap. Ok, được. It depends on who called me during my work hours and what I'm doing at the time that I will have different actions. If it's one of my family members and at that time I don't have a meeting, I will definitely answer the call because they know that I'm at work but still call me. So it could be an urgent situation. It must be. Thì chắc hẳn nó phải là, có nghĩa đổi sang must be nó sẽ hay hơn. On the other hand, if a stranger calls me during my work time, I won't answer if they didn't message or notify me in advance. Được, ok, tốt. Yeah, nice. Cái đoạn đấy cô thấy hay đấy. Nào, còn nỗ một cái này thôi đúng không? Cái practice 5. Well, I recently had a wonderful trip to Nha Trang with my family. It's about 2 months ago, and we traveled there by airplane of Bamboo Airways. Tốt. To be honest, we usually take safety together with price into considerations because traveling by airplane is safe but still have some potential risks. If the company does not do their work at potential risks, if the company does not do their work at maintaining the plane well, many accidents could happen. By airplane is safe but still have some potential risks. If the company does not do their Thế phải là if the airline chứ. Hãng hàng không nhé, em đổi company thành airline cho nó cụ thể hơn nhá. If the airline work at maintaining the plane well. Nếu như mà if the airline does not do a good job được chưa? Does not do a good job at maintaining đấy, their airplane. Được chưa? Đó. Hoặc là mình có thể nói là if the airline fail to perform their maintenance, được chưa? Fail to perform their maintenance. Đó. Nếu họ không thực hiện được cái việc bảo trì, bảo chữa, đúng không? Thì vân vân. Okay. Many accidents could do their work at maintaining the plane well. Many accidents could happen. My decision on the forms of transportation will depend on the place the trip takes place. If it's near our neighborhood, I will choose car with place. My decision on the forms of transportation will depend on the place the trip takes place. The place the trip takes place là đơn giản thôi. Will depend on where. Được chưa? Where I'm going sẽ dựa vào nơi mà tôi sắp đi. Hoặc là where I'm traveling to.
Thế thôi nhá. Còn cái cách diễn đạt kia nó hơi bị Vietnamese, nó hơi thiếu tự nhiên nhé. If it's near our neighborhood, I will choose car without hesitation because of its convenient and money saving. But because of its convenient Thì phải là because it is convenient chứ. Nếu mà dùng because of nó phải đổi sang cụm danh từ. Because it is convenient and time saving. and money saving. And money saving. But if I organize a short trip to a far place, I would choose airplane. Besides, I can easily have seasickness, so I rarely choose train as a transport. I have seasickness, so besides, I can easily have seasickness. Seasickness là gì ấy? Seasickness là bị làm sao mà lại không đi được train, nếu như seasickness liên quan gì đến train nhỉ? So I rarely choose train as a transportation for my vacation, even though it has cheaper price than airplanes. Even though it has cheaper price than the other modes of transportation. Ok, hàng hơi những cái mode khác, cái phương tiện giao thông khác nhé. Còn cô vẫn chưa hiểu cái vụ là sao seasickness nó lại liên quan đến train được. Nào, ok. So in general thì cô thấy là các nội dung nó khá là hoàn thiện ấy. Nhưng mà cô vẫn thấy Quỳnh có một cái là hơi bị rườm rà hơi rườm rà. Ở một số cái đoạn mà mình trả lời câu hỏi mình cứ get straight to the point đã. Sau đó thì mình đưa ra những cái ví dụ nó phải liên quan thực sự là trực tiếp với cái ý mà mình đưa ra ở trước nhé. Hay còn một số câu cô thấy là trả lời hơi bị rườm rà, chưa đúng trọng, vẫn là trả lời câu hỏi đấy nhưng mà nó cảm giác nó hơi bị vòng đấy, thế thôi. Còn Quỳnh cũng khá là well prepared cho cái bài này. Nhìn chung là fluency thì tốt này, fluency tốt, em có thể gọi là maintain the flow của cái bài nói của mình tốt đó, và nói được rất là nhiều thứ. Ok, không bị sai ngữ pháp nhiều nhé. Từ vựng thì dùng cũng tương đối là ổn. Ok, chưa phải là quá đa dạng nhưng cũng tương đối là tốt rồi. Đấy, thì cố gắng nhé. Rồi, thế còn hai cái đoạn module 1, 2 thì cô thấy là không, cái module 1 mà 2 câu đầu ấy thì không có vấn đề gì nhiều nữa rồi. Quỳnh đến bây giờ là thực hiện khá là tốt cái đoạn này rồi đấy. Phần tranh cũng tốt nha, phần tranh cũng khá là ok rồi nhé. Còn cái đoạn này thì mình get straight to the point hơn một chút nữa. Đó, là được. Thế thôi. Rồi, cô gửi thêm cho Quỳnh cái sample answer cho cái bài này, Quỳnh tham khảo thêm nhé. Thế còn nhìn chung cô thấy là cũng rất là ổn rồi, không có quá nhiều cái mà phải sửa đâu nhé.